Có một ghi chú dán ở cửa ký túc xá. Đừng kể những câu chuyện kinh dị trong ký túc xá. Tôi lén xé tờ giấy ra, kể mọi người nghe chuyện kinh dị. Hello cả nhà, đừng quên nhấn nút đăng ký ủng hộ và trở thành hội viên trên kênh nhé. Chương trình bắt đầu. Tiếng gió đêm bão. Khó ngủ. Trưởng phòng ngủ Lý Dĩnh đột nhiên mở miệng hỏi. Các bạn đều ngủ chưa? Tôi là người đầu tiên trả lời, có tiếng gió. Không ngủ được. Ngay sau đó, 4 người khác trong ký túc xá cũng trả lời, không ai ngủ cả. Tôi tiếp tục nói, nếu đều không ngủ, chúng ta có muốn chơi gì đó không? Lưu Hân Di ngủ ở giường dưới của tôi nói, chơi gì kích thích? Mỗi người chúng ta kể một câu chuyện kinh dị, mọi người nghĩ sao? Buổi chiều sau khi tan học xong tôi tự về ký túc xá trước. Khi đến cửa ký túc xá, tôi thấy một ghi chú dán trên đó. Đừng kể những câu chuyện kinh dị trong ký túc xá. Lúc đó tôi nghĩ ai đó đang chơi khăm, không để ý, trực tiếp xé ra ném vào thùng rác. Bây giờ vừa vặn chán không ngủ được, chỉ muốn chơi thôi. Tôi muốn kể một câu chuyện kinh dị. Hi hi, không ngờ mọi người lại có hứng thú. Trưởng phòng ngủ Lý Dĩnh dẫn đầu bày tỏ ủng hộ, tôi đồng ý. Dù sao ngày mai cuối tuần không có lớp cũng không ngủ được. Tại sao không đến và chơi một chút thú vị? Những người khác nghe thấy cũng đều đồng ý. Vì vậy, tiếp theo, 6 người chúng tôi xúc sắc trong nhóm. Theo điểm lớn của xúc sắc, kể những câu chuyện kinh dị theo thứ tự ưu tiên. Vậy tôi sẽ nói trước, Tôn Thiến có đối số lớn nhất, bắt đầu kể những câu chuyện kinh dị. Ngày xưa có 2 gia đình, có một bãi cỏ ở giữa. Bên trái có một người đàn ông sống một mình, bên phải có một cặp vợ chồng. Một đêm, người sống một mình sắp ngủ, đột nhiên nghe thấy tiếng cãi vã của vợ chồng hàng xóm. Không lâu sau còn có cái cọ của tôi. Sau đó là tiếng bò ăn cỏ. Sau đó không có động tĩnh. Người sống một mình mặc dù cảm thấy kỳ lạ nhưng cũng không quan tâm. Ngày hôm sau thức dậy mở cửa, người sống một mình phát hiện ra bà chủ nhà hàng xóm bị cắt lưỡi, chân tay bị chặt, chót trước cửa nhà hắn. Nói đến đây, Tôn Thiến hỏi các bạn đoán xem chuyện gì đã xảy ra vào ban đêm. Quá rõ ràng, chắc là vì cãi nhau. Vì vậy, người đàn ông tức giận cắt chân tay phụ nữ, thậm chí còn cắt lưỡi hắn. Nhưng còn tiếng bò ăn cỏ thì sao? Trần Thiên nghi ngờ. Cây cối không thể chờ đợi được nữa. Tôn Thiến, đừng làm hồi hộp nữa, nói nhanh đi. Trần Thiên nói đúng. Còn tiếng bò ăn cỏ, bởi vì phụ nữ không có lưỡi, không thể kêu cứu. Vì vậy, cô ấy đã đến nhà bên cạnh để ăn cỏ bằng miệng, di chuyển từng chút một về phía nhà của người sống một mình. Tôn Thiến vừa nói xong, không biết là cửa sổ nào không đóng chặt, tiếng vỡ bị gió thổi. Tôi và Thẩm Mộng Kỳ đều hét lên một tiếng. Thôi đi, tôi nổi da gà khắp người rồi. Thẩm Mộng Kỳ run rẩy nói. Lý Dĩnh cũng nói thật là biến thái, nhưng tôi thích. Tiếp theo là ai? Lý Dĩnh nói đến lượt tôi rồi. Chuẩn bị đi. Những gì tôi nói còn đáng sợ hơn cả Tôn Thiến. Cơn bão bên ngoài vẫn đang gào thét. Tôi ngồi trong chăn. Tôi sợ. Vì vậy, tôi chỉ đơn giản là leo lên giường của Trần Thiên bên cạnh. Cùng với hắn, Lý Dĩnh bắt đầu kể câu chuyện kinh dị của mình. Có một cặp chị em, sau khi bố mẹ đi công tác, họ sợ hãi. Buổi tối thì ngủ trên một chiếc giường. Nửa đêm, em gái nghe thấy tiếng tích tắc trong phòng tắm. Âm thanh tích tắc, sợ hãi ôm chị gái. Chị gái nhẹ nhàng vỗ vào lưng cô ấy, hắn mới yên tâm ngủ lại. Hắn tỉnh lại, nhưng lại phát hiện chị gái bị ngã treo trong nhà vệ sinh, đã chót từ lâu rồi, máu nhuộm đỏ cả nhà vệ sinh. Thẩm Mộng Kỳ luôn rụt rè, là người đầu tiên nhận thua. Tôi biết, có phải là tiếng tích mà em gái nghe thấy vào nửa đêm là máu của chị gái tôi. Lý Dĩnh tiếp tục nói đúng. Quan trọng nhất là, người mà em gái tôi đang ôm vào ban đêm là kẻ giết người thực sự. Nghe đến đây, tôi sợ hãi ôm lấy Trần Thiên. Nhưng Trần Thiên luôn năng động và can đảm. Lúc này lại không nói một lời, chỉ đưa tay ra và vỗ nhẹ vào lưng tôi. Tôi chợt nghĩ đến câu chuyện mà Lý Dĩnh vừa kể xong. Thân thể cứng đờ, cả người đều nổi da gà. Ha ha, nhát gan, làm bạn sợ. Trần Thiên đột nhiên trở lại bình thường. Tôi thở phào nhẹ nhõm, trở lại linh hồn. Tiếp theo đến lượt Lưu Hân Di nói. Bản thân tôi cũng cảm thấy kinh khủng về câu chuyện này. Tôi đi vệ sinh trước, để không lát nữa không dám đi. Lưu Hân Di nói xong, chạy xuống giường, cũng không bật đèn đi thẳng vào nhà vệ sinh. Khoảng 5 phút sau, bên kia nhà vệ sinh không có động tĩnh gì, nhưng Lưu Hân Di cũng không quay lại. Hân Di, bạn vẫn chưa xong sao? Lý Dĩnh hét lên một tiếng, nhưng không ai trả lời. Thanh âm của Tôn Thiến còn mang theo run rẩy. Bạn có nghe thấy không? Bên kia nhà vệ sinh có tiếng gì vậy? Lúc đó không ai lên tiếng. Chăm chú nghe âm thanh bên kia nhà vệ sinh. Mặc dù bên ngoài bão thổi dữ dội, nhưng lạ thật, chúng tôi nghe rất rõ ràng. Tích tắc đến từ nhà vệ sinh, âm thanh tích tắc. Da đầu tôi nổ tung. Chẳng phải cũng giống như câu chuyện của Lý Dĩnh sao? Tôn Thiên cũng giống như tôi nghĩ, lại hướng về bên kia nhà vệ sinh hô một tiếng Lưu Hân Di. Thôi đi, quay lại đi. Nhưng vẫn không ai trả lời. Mặc dù sợ hãi, nhưng sau khi thương lượng, 5 người chúng tôi vẫn quyết định cùng nhau đi xem sao. Sau khi bật đèn, cảm giác sợ hãi giảm đi rất nhiều. Càng gần nhà vệ sinh, tiếng tích tắc đó càng ngày càng rõ ràng. Trần Thiên đẩy cửa nhà vệ sinh ra. Cảnh tượng trước mắt,
Cả 5 người chúng tôi cùng lúc hét lên. Giống như trong câu chuyện của Lý Dĩnh, Lưu Hoan Di bị trói chân, treo ngược trên trần nhà vệ sinh. Dường như không có vết thương nào trên người cô ta, nhưng miệng cứ chảy máu. Sợ má, tràn đến đỉnh đầu. Sau đó từng giọt nhỏ giọt xuống, tích tắc tắc. Trên trán hắn dán một ghi chú có viết chữ máu, nói người 6 phạm quy tắc. Chợt ngay nghĩ đến tờ giấy dán trên cửa hồi chiều. Đừng kể những câu chuyện kinh dị trong ký túc xá. Lý Dĩnh sửng sốt một chút. Tôi vừa kể những câu chuyện kinh dị, sau đó chạy như điên về phía cửa chính, hình như muốn trốn khỏi đây. Nhưng cô ta chạy đến cửa đột nhiên lại dừng lại. Tôi nắm lấy cánh tay của Trần Thiên và đi theo. Nhìn thấy lần này trên cửa lại có thêm một tờ giấy. Còn 14 phút nữa là đến lần phạt tiếp theo. Trần Thiên lấy điện thoại ra, chuyển đến giao diện thời gian, rồi nhìn tờ giấy trên cửa, thì thầm tự nhủ, như đang nghĩ cái gì. Hắn kéo Lý Dĩnh, hỏi Lý Dĩnh, vừa rồi khi nhìn thấy thi thể của Lưu Huân Di, sao bạn lại nói bạn cũng kể những câu chuyện kinh dị? Trái tim tôi đập thình thịch khi nghe điều này. Vừa rồi vì nhìn thấy thi thể của Lưu Huân Di cho nên mọi người đều bị dọa, không chú ý nhiều đến lời của Lý Dĩnh. Bây giờ sau khi Trần Thiên nhắc nhở như vậy, tôi mới đột nhiên phản ứng được lời của Lý Dĩnh. Dường như hắn biết tờ giấy trên cửa. Nhưng lúc đó tôi là người đầu tiên về ký túc xá, không có ai khác ở đó khi tôi xé tờ giấy. Đôi mắt nước mắt của Lý Dĩnh nhìn Trần Thiên, trên mặt đầy sợ hãi. Hắn mở miệng rồi ngậm lại, muốn nói lại thôi. Nói đi. Trần Thiên dần dần đột nhiên trở nên rất hung dữ, nói với mọi người, Lưu Huân Di bây giờ thế nào, bạn cũng tận mắt nhìn thấy. Đây không phải là một vụ giết người bình thường. Chúng ta phải tìm cách ngăn chặn sự trừng phạt. Nếu không, người tiếp theo chớt có thể là bạn. Lúc này Thẩm Mộng Kỳ và Tôn Thiến cũng khóc. Xem ra đã không xuống được nữa rồi. Lý Dĩnh lúc này mới khóc nức nở nói lên, hôm nay sau khi thức dậy ngủ trưa, tôi nhận được một tin nhắn. Có người bảo tôi lén dán một tờ giấy, dán trên cửa ký túc xá, cho tôi 500 đô la nếu tôi làm theo. Tôi nghĩ không có gì đâu, cho nên cố ý ra ngoài muộn nhất, dán ghi chú lên cửa ký túc xá. Sau đó tài khoản của tôi thực sự nhận được 500 đồng. Lý Dĩnh nói xong lấy điện thoại ra đưa cho chúng tôi xem. Ghi chú trong tin nhắn để Lý Dĩnh dán, nội dung chính là cái tôi lén xé ra. Đừng kể những câu chuyện kinh dị trong ký túc xá. Tâm Tâm, bạn là người đầu tiên trở lại ký túc xá. Bạn có thấy tờ giấy đó không? Trần Thiên ngọt ngào quay đầu hỏi tôi. Bây giờ chuyện này đã xảy ra, nếu tôi thừa nhận tôi đã xé nó, vậy thì tôi là thủ phạm. Nên tôi lắc đầu. Nói dối, gió lớn như vậy, có thể là bị thổi bay rồi. Thẩm Mộng Kỳ hỏi Trần Thiên, vậy chúng ta làm gì bây giờ? Trần Thiên là người học tốt, logic mạnh, cho nên thường là những thứ liên quan đến sức mạnh não bộ. Hắn gánh vác tất cả cho chúng ta. Bây giờ có lẽ có thể suy đoán được nguyên nhân của mọi thứ. Tất cả đều là tờ giấy dán trên cửa. Bởi vì chúng tôi đã xáo phạm các quy tắc trên, kể những câu chuyện kinh dị, cho nên mới bị trừng phạt. Và theo tình hình hiện tại, cái gọi là trừng phạt, đó là cái chớt trong câu chuyện kinh dị mà chúng ta kể. Trần Thiên ngọt ngào vô cùng bình tĩnh phân tích đến. Tôi nghi ngờ, nhưng Lưu Huân Di vẫn chưa kể chuyện. Làm sao có thể bị trừng phạt? Vậy, hình phạt hẳn là bất kỳ ai trong ký túc xá. Về quy luật và logic, tôi vẫn chưa tìm ra. Nói đến đây tôi cũng hiểu. Chúng tôi đã kể 2 câu chuyện. Hình phạt của Lưu Huân Di là trong câu chuyện của Tôn Thiến, cách chớt nếu không xảy ra tai nạn. Sau đó, hình phạt tiếp theo chắc là cách chớt trong câu chuyện của Lý Dĩnh, nghĩa là lưỡi và tay chân đều bị cắt, rồi chảy máu đến chớt. Không, tôi không muốn chớt, tôi không muốn ở lại đây nữa. Thẩm Mộng Kỳ hẳn là cũng nghĩ đến những gì tôi vừa nghĩ, cho nên đột nhiên xông lên muốn mở cửa ra ngoài. Bùm, cửa vẫn chưa mở, đột nhiên có cái gì đó đập mạnh vào cửa từ bên ngoài. Ngay sau đó, có máu đỏ tươi chảy qua khe cửa. Hình như bên ngoài cũng không an toàn. Thẩm Mộng Kỳ tức giận nhìn tôi nói, đổ lỗi cho tôi, nếu bạn không đề nghị kể một câu chuyện kinh dị, điều này sẽ không xảy ra. Trần Thiên thay tôi nói đây không thể trách ai cả. Bên ngoài trông cũng lộn xộn, chuyện này đã xảy ra, tôi nghĩ xác suất lớn cũng là tất yếu. Cho dù Tâm Tâm không đề nghị, có lẽ chúng ta cũng sẽ vì chuyện khác đi trên cùng một con đường. Bây giờ chúng ta còn hơn 9 phút nữa, thay vì nói về những điều không thể thay đổi, tốt hơn là tìm cách ngăn chặn hình phạt. Trần Thiên nói rồi lấy điện thoại ra. Trên đây là giao diện đếm ngược. Tôi trốn sau lưng Trần Thiên có chút cảm động. Tôi và Trần Thiên quen nhau từ khi còn nhỏ. Cô ấy đã giúp tôi rất nhiều lần, và lần nào tôi cũng chỉ là kẻ cản trở. Cho nên lần này coi như liều mạng. Tôi cũng muốn để Trần Thiên sống sót. Thẩm Mộng Kỳ nói rồi lại khóc. Nhưng ngay cả bạn cũng không có cách nào. Tôi có thể làm gì? Đột nhiên, giọng nói của Tôn Thiến truyền đến từ bên kia nhà vệ sinh. Lại đây nào. Hình như bạn ấy vẫn còn sống. Mấy người chúng tôi nhanh chóng đi qua. Lưu Huân Di vẫn rơi vào nhà vệ sinh như vừa rồi. Nhưng lần này chúng ta có thể thấy rõ. Môi cô đang nhẹ nhàng cử động. 5 người chúng tôi làm việc cùng nhau, nhanh chóng đưa Lưu Huân Di xuống. Lý Dĩnh mang đến nước, đang chuẩn bị cho Lưu Huân Di ăn một chút. Trần Thiên đột nhiên ngắt lời Lý Dĩnh. Chờ đã,
có gì đó không ổn. Có chuyện gì vậy? Tôi tò mò nhìn về phía Trần Thiên, phát hiện sắc mặt cô ta không đúng lắm. Lần đầu tiên, khi tìm thấy Lưu Huân Di trong nhà vệ sinh, tôi thử hơi thở của cô ta. Lúc đó cô ấy đã hết hơi rồi. Hắn bây giờ, tôi em là không còn là Lưu Huân Di rồi. Khi Trần Thiên nói vậy, cũng run lên. Mà lúc này Lưu Huân Di toàn thân run rẩy một chút, nôn ra một ngụm máu. Mấy người chúng tôi liên tục lùi lại. Tôn Thiến sợ hãi nói, nếu như hắn biến thành cái gì khác, chúng ta sẽ gặp nguy hiểm sao? Thẩm Mộng Kỳ đề nghị, nếu không chúng ta mở cửa và ném cô ta ra ngoài. Trần Thiên thường thở một hơi, dừng lại, có vẻ hơi căng thẳng. Không, tôi có một cách tốt nhất. Nhưng Tôn Thiến vội, bạn nói đi. Thời gian gấp. Nếu chúng tôi làm theo những gì bạn nói trong câu chuyện đó, hình phạt tử hình Lưu Huân Di không chỉ có thể làm cho hình phạt sớm hơn, có lẽ còn có thể khiến Lưu Huân Di chết hoàn toàn. Vậy thì cô ta sẽ không biến thành cái gì khác nữa. Trần Thiên nói lời này ra, mọi người ở đây đều sửng sốt. Dù sao nói gì, chúng tôi đều là bạn cùng phòng đã ở bên nhau 2 năm. Bình thường quan hệ cũng không tệ. Nhưng bây giờ nếu muốn tự tay chặt tay chân của đối phương, ai có thể dễ dàng làm được? Tôi biết mọi người rất khó làm. Thành thật mà nói, tôi cũng không thể. Còn hơn 4 phút nữa, vậy thì chúng ta chỉ có thể giao số phận cho trời, lặng lẽ chờ đợi hình phạt đến. Trần Thiên đứng bên cạnh, dường như đã từ bỏ cuộc đấu tranh. Và tôi, sau một khoảnh khắc đấu tranh ý thức, chạy về phía giường của Lưu Huân Di, lấy ra một con dao từ tủ quần áo của cô ta. Đó là mùa hè, hắn lén mang vào ăn dưa hấu. Tôi hét lên, không thương tiếc giơ dao lên, chém xuống phía Lưu Huân Di. Kết quả tay run rẩy, con dao rơi xuống. Bên cạnh Lý Dĩnh mấy người bọn họ la hét một hồi. Tôn Thiến không thể tin được nhìn chằm chằm vào tôi. Cô có điên không? Tôi run rẩy, nhìn lên Tôn Thiến, tức giận nói, tôi không điên. Lưu Huân Di sao cũng không thể về nữa. Nếu có một tia hy vọng, tôi không muốn chết. Thẩm Mộng Kỳ kiên quyết đi tới. Tôi đồng ý với cách làm của Tâm Tâm. Có cơ hội sống, sao không chiến đấu? Nói rồi hắn nhặt con dao trên mặt đất lên, không chút do dự cắt xuống. Nhưng sức lực của Thẩm Mộng Kỳ quá nhỏ, hắn thậm chí còn không làm tổn thương xương của Lưu Huân Di. Tôn Thiến và Lý Dĩnh rất nhanh cũng đến giúp đỡ. Cuối cùng, 5 người chúng tôi ở cửa nhà vệ sinh thành công đem chân tay của Lưu Huân Di và lưỡi bị cắt ra. Sau khi mọi chuyện xong xuôi, điện thoại của Trần Thiên nghe thấy tiếng chuông. Đếm ngược 14 phút đã đến. Chúng tôi thở không ra, lặng lẽ chờ đợi với sự bất an và sợ hãi. Chờ hơn 1 phút, không có gì xảy ra cả. Chỉ có thể cưỡi không nhịn được khóc nức nở một tiếng. Ngay sau đó, 4 người còn lại của chúng tôi cuối cùng cũng không chịu nổi. Khóc đi. Có lẽ là vì cứu được một cái mạng nhỏ vui vẻ, hoặc có thể là tàn nhẫn, chặt tay chân của bạn cùng phòng. Trần Thiên đứng cùng tôi, cô ấy thì thầm vào tai tôi. Tôi cảm thấy tội lỗi của tôi không thể tha thứ. Tôi an ủi cô ấy rằng bạn không sai. Tôi biết bạn làm vì chúng tôi. Trần Thiên nhìn tôi với vẻ mặt không thể tin được. Bạn có biết? Tôi nhẹ nhàng gật đầu. Từ nhỏ tôi đã biết Trần Thiên. Làm sao có thể không hiểu cô ta? Mỗi lần cô ấy nói dối, cô ấy đều lo lắng. Vừa rồi hắn nói chuyện biểu hiện chính là đang nói dối. Cho nên tôi biết khi nhìn thấy Lưu Huân Di, hắn không thèm hít thở. Lúc đó chúng tôi bối rối và sợ hãi. Không ai nhớ những chuyện này. Trần Thiên, để giảm bớt cảm giác tội lỗi của chúng tôi, còn bịa ra Lưu Huân Di thành một lời nói dối có thể biến thành một cái gì đó khủng khiếp. Tin vào điều đó là vì hắn biết, miễn là ai đó chớp theo cách của câu chuyện quy tắc, coi như là trừng phạt, để chúng ta có thể sống. Nhưng cuối cùng cô ta vẫn không thể hạ được tàn nhẫn, cho nên tôi mới quyết định ra tay. Rất vui vì chúng tôi đã thành công. Đèn trong ký túc xá đột nhiên tắt. Mấy người chúng ta vừa đặt xuống trái tim xuống run rẩy, nhưng ngay sau đó ánh sáng trở lại. Trên cửa ký túc xá lại có thêm một tờ giấy. Lần này trên ghi chủ có nhiều chữ hơn. Nó nói rằng quy tắc đã thay đổi thành công. Trong ký túc xá được phép kể chuyện kinh dị, nhưng mỗi người kể một cái trước. Trước khi kể đủ 6 câu chuyện kinh dị, không được phép rời khỏi ký túc xá. Đây không phải là một kết cục chớt sao? Thẩm Mộng Kỳ xem xong chữ trên giấy, cả người liền sụp đổ. Vậy, theo quy định mới, đúng là một vở kịch chớt. Lúc này ký túc xá của chúng tôi chỉ có 5 người. Người chót Lưu Huân Di vẫn chưa kể chuyện. Vì vậy, chúng ta chỉ có thể kể 5 câu chuyện. Cho nên chúng ta chỉ có thể ở trong ký túc xá yên lặng chờ chớt. Lý Dĩnh đứng ở bên giường khóc cảm khái. Chắc là đang trừng phạt sự tàn nhẫn của chúng ta. Nếu Huân Di không chớt, có thể. Tôi sợ cô ấy ảnh hưởng đến tâm trạng của Trần Thiên, trực tiếp ngắt lời hắn. Nếu chúng ta không làm thế, vậy kết cục là phải chớt rồi. Và một trong 5 người chúng ta cũng sẽ bị trừng phạt chớt. Trần Thiên cũng đứng lên. Hắn đã trở lại bình tĩnh ban đầu. Những gì đã xảy ra không thể thay đổi được. Mục tiêu của chúng ta là sống sót, phải không? Tôn Thiến gật đầu. Trần Thiên, tôi tin bạn. Giờ chúng ta sẽ làm gì? Trần Thiên lập tức phân tích. Theo quy định mới, không có yêu cầu bắt buộc để kể chuyện. Nói cách khác, chúng ta chỉ cần không rời khỏi ký túc xá, có lẽ nó an toàn. Mặc dù đây không phải là giải pháp lâu dài, nhưng ít nhất chúng ta vẫn còn thời gian
điều tra lỗ hổng ẩn trong quy tắc, hoặc tìm kiếm các quy tắc mới. Tôi hiểu ý của Trần Thiên. Cái gọi là lỗ hổng trong quy tắc giống như vừa rồi chúng tôi phân sắc Hân Di. Một cái gì đó nếu nó phải xảy ra. Trên thực tế, bạn có thể chọn để nó xảy ra trước hoặc xảy ra theo cách khác. Sau khi mấy người chúng tôi bình tĩnh lại tâm trạng, sau khi thương lượng, quyết định bắt đầu bằng việc tìm hiểu tình hình bên ngoài ký túc xá. Từ khi phát hiện Lưu Huân Di đi vệ sinh, bắt đầu khi bị treo trong nhà vệ sinh, mạng di động của chúng tôi bị tê liệt. Không thể liên lạc với bên ngoài, cho nên chúng ta chỉ có thể ra ban công, cố gắng liên lạc với người ở ký túc xá bên cạnh. Ban công là một phần của ký túc xá, cho nên không tính rời khỏi ký túc xá. Khi chúng tôi đến ban công, phát hiện bão đã dừng lại. Nhưng bên ngoài có con đường phía sau cánh cửa, bao phủ cả trường. Không nhìn thấy gì cả. Tôi hướng về phía bức tường nối với phòng ngủ kế bên, hét lên. Có ai không? Có ai không? Ngay sau đó một giọng nói sợ hãi vang lên từ phòng bên cạnh. Có người. Hãy đến cứu tôi. Cô gái trong ký túc xá không có chỗ để nói chuyện. Không thể chờ đợi để kể câu chuyện kinh dị. Có một phụ nữ đi công tác về sớm. Cô ấy vì muốn chơi khăm bạn trai, mặc một chiếc váy trắng, trang điểm kinh khủng, tóc dài, trốn trong bếp nhà bạn trai. Trong khi đợi bạn trai về, trong gương nhà bếp, nhìn thấy hình dạng của chính mình. Quá thực tế, thật kinh khủng. Vì vậy, đã từ bỏ ý định đó với bạn trai. Sau đó cô ấy nói chuyện này với bạn trai. Bạn trai sợ hãi, bởi vì nhà bếp trong nhà bạn trai không có gương. Mấy người chúng ta sau khi nghe xong mặt đối mặt gặp nhau. Cô gái kia lại lo lắng mở miệng hỏi, có đáng sợ không? Thẩm Mộng Kỳ sắc mặt tái nhợt, rõ ràng là bị dọa. Hắn vừa mở miệng muốn trả lời, Trần Thiên lập tức dùng ánh mắt nghiêm túc ra hiệu, hắn đừng lên tiếng. Làm ơn nói nhanh lên. Nếu không ai nói kinh dị, tôi sẽ chớt. Mọi người trong ký túc xá của chúng tôi đều chớt như vậy. Làm ơn giúp tôi. Làm ơn. Nữ sinh càng nói càng kích động, sau đó lại điên cuồng đập tường.